Chào quý vị và các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong chuyên mục khám phá của Vietnamnet. Ở chương trình trước, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về loài lợn rừng lớn nhất từ trước tới nay. Dường như những con quái vật đó luôn tồn tại song hành cùng với cuộc sống của loài người, cho dù chẳng mấy ai biết được hành tung bí ẩn của chúng. Vậy trong những câu chuyện khó tin ngày hôm nay, chúng ta sẽ khám phá điều thú vị gì mới đây? Sẽ là sinh vật kỳ bí nào nữa? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Nó cao to và đen thui. Nó đến từ địa ngục. Họ hàng của nó hình như có xuất xứ rải rác từ Australia cho đến tận dãy Himalaya. Thực tế nó là ai? Và liệu nó có phải là một thực thể bí ẩn thuộc loài người chúng ta? Có đúng là nó đang thực sự tồn tại bên cạnh cuộc sống của con người? Sau khi phân tích những bằng chứng chúng tôi thu thập được, chúng tôi có thể dám chắc với các bạn rằng nó không phải là động vật. Đó là những bằng chứng về một sinh vật khổng lồ đáng sợ. Trong đời, tôi chưa bao giờ trông thấy một loài nào giống như vậy. Tôi cũng chẳng biết nó là loài gì nữa. Những vết chân đó đã tồn tại, nhưng cũng có thể đã có bàn tay tạo ra nó. Nó đã để lại những dấu vết khổng lồ. Tất nhiên, câu chuyện sẽ không dừng ở đây. Chúng ta sẽ cùng lần theo những dấu vết thu thập được. Các nhà khoa học cũng hy vọng sẽ chứng minh được huyền thoại tưởng như khó tin nhất mà mọi người đã đồn đại, huyền thoại người rừng. Điều đầu tiên bạn cần phải biết trước khi đi tìm kiếm người rừng rằng đây là một loài to lớn, sinh trưởng và phát triển với những bản năng vẫn còn sơ khai. Tuy nhiên, cũng có một lý do khiến chúng ta tin rằng người rừng thực sự tồn tại. Mỗi năm lại có khoảng vài chục bản báo cáo phát hiện dấu vết người rừng. Nhiều người đã tận mắt nhìn thấy nó ở Mỹ, còn có thể xác định được nó không phải là gấu mà là một con linh trưởng khổng lồ có thể đi bằng hai chân. Những tài liệu trong suốt 50 năm tìm kiếm dấu vết người rừng đã được ghi chép lại, và qua nhiều chứng cứ thu được, nhiều nhà khoa học có thể khẳng định đây là một loài linh trưởng lớn. Đây là sự thật hay huyền thoại? Chỉ có một điều chắc chắn là có cái gì đó rất lạ đang diễn ra. Liệu đó có phải là mốc quan trọng nhất mà các nhà địa chất phát hiện được trong thời gian này về một sinh vật bí mật tồn tại vượt qua cả một nền khoa học hiện đại, khiến trí tưởng tượng của biết bao người phải hoạt động? Những kiến trúc sư giờ chỉ có thể tạc lại bàn chân của con quái vật khổng lồ này. Cuộc tìm kiếm sự thật về người rừng bắt đầu trên một ngọn núi xa xôi ở California, có tên rừng quốc gia Sixerwood. 50 năm qua, đây là nơi được coi là nơi phát hiện ra dấu vết của người rừng nhiều hơn bất cứ nơi đâu trên thế giới. Trở lại năm 1958, một vài vết chân đã được phát hiện trên con đường chở gỗ ở một công trường xây dựng. Từ đó, huyền thoại về người rừng được mọi người đồn đại khắp nơi. Nhiều nhà sinh vật học cho rằng số lượng các loài linh trưởng lớn được kiểm soát chỉ có con số tối thiểu là 1.000, còn hầu như tất cả đều nằm ngoài tầm kiểm soát. Người gác rừng này đã ở đây 20 năm quan sát ngọn núi, vậy mà ông cũng không dám chắc có người rừng ở đây. Còn những người tin vào sự hiện diện của người rừng đều cho rằng chúng không thể dễ dàng thay đổi tập tính sống, kể cả những người đã từng nhìn thấy nó. Đó là một ngày tháng 8, tôi đang lái xe vận chuyển gỗ theo con đường mòn xuống chân đồi. Lúc ấy tôi đã nhìn thấy một vật rất lớn đi bằng hai chân và di chuyển rất nhanh theo hướng ngược lại. Lúc ấy tôi chỉ có thể biết được rằng nó thực sự rất lớn. Đây không phải là một câu chuyện bịa đặt, mà đó thực sự là một điều bí ẩn. Tôi đã nhìn thấy một thực thể sống vô cùng đặc biệt, vô cùng ấn tượng. Tôi không biết mình đã nhìn thấy gì nữa. Tôi chỉ biết cái tôi không nhìn thấy. Tôi không nhìn thấy người, không nhìn thấy gấu. Chắc chắn không phải là gấu. Gần đây, khi chị Catherine đi cắm trại cùng em gái mình ở ngọn núi bên cạnh, họ cũng nhìn thấy một vật không phải là gấu mà là một sinh vật thực sự làm họ hoảng sợ đến đó.
Ở đó chẳng có ai. Tôi và em gái bỗng cảm thấy có một cái gì đó rất lạ. Nghe thì thấy thật buồn cười. Tôi cứ tưởng lúc đó mình nhìn thấy một con gấu đang tiến gần về phía đuôi xe của mình. Tôi nhòm ra ngoài cửa sổ và tôi đã nhìn thấy một sinh vật khổng lồ đang tiến lại gần. Đó là người rừng khổng lồ. Tôi chưa thấy một sinh vật nào lớn đến như vậy. Nó rất lớn, vai rất to. Trong đời tôi chưa bao giờ gặp cảnh tượng như vậy. Tôi vô cùng sợ hãi. Tôi vội vàng lái xe chạy trốn. Trong đời tôi đúng là chưa bao giờ được thấy một hình ảnh như vậy. Many Bigfoot eyewitnesses seem like remarkable. Hầu như tất cả những người tận mắt nhìn thấy người rừng đều có những miêu tả giống nhau, nhưng có thể đó là những lúc họ quá sợ hãi và chẳng biết mình đã nhìn thấy những gì. Những người được nhìn thấy chỉ kể lại được những gì họ thấy, còn hai nhân chứng khác phải chứng minh được rằng họ đã quay lại được những thước phim về người rừng. Và tất nhiên, những gì mà các nhân chứng trước đó kể lại có phần khác biệt. Đó là trường hợp vào năm 1967, khi hai chàng cao bồi bắt máy quay đi, với hy vọng sẽ quay được hình ảnh người rừng. Và họ đã ghi lại những hình ảnh này. Kết quả là, đây là một người rừng cái, nó đang di chuyển xa dần, những bước đi của nó trở thành biểu tượng sáng đi của người rừng. Vậy còn chuyện gì ẩn sau những cảnh quay ấn tượng này? Tháng 10 năm 1967, hai chàng cao bồi Roger Patterson và Bob Freeman quyết định đi tìm sự thật về rừng. Là những nhà quay phim nghiệp dư, đã từng gửi những bộ phim tài liệu của mình đến kinh đô điện ảnh Hollywood, nhưng thật buồn là chẳng ai liên lạc lại với họ cả. Sau khi kiểm tra máy quay, Roger và Bob tiến vào khu rừng hoang dã miền Bắc California với hy vọng sẽ thu hoạch được cái gì đó. Chuyện kể rằng, họ đã mất cả tuần lang thang trong rừng, lần theo những dấu vết lạ. Chuyện gì xảy ra tiếp theo tất nhiên phụ thuộc vào những gì họ kể lại. Thậm chí ngay cả những nhà khoa học cũng không thể ngờ được những gì họ đã thu về. Sau vài tiếng cưỡi trên lưng ngựa, Patterson và Gimon đã ngửi thấy một mùi lạ trong không khí. Lũ ngựa cứ nhảy chồm lên. Cả tháng trời, họ lang thang lần theo những dấu vết lạ trong rừng và cuối cùng đã tìm thấy một sinh vật lạ đang chạy. Ngựa của Patterson nhảy lên, hất anh ngã xuống đất. Vội vàng đứng lên, họ nhanh chóng lấy máy quay và hướng thẳng ống kính về phía sinh vật lạ. Và đó chính là những hình ảnh nổi tiếng về người rừng còn tồn tại đến ngày hôm nay. Patterson gặp rắc rối khi quay phim. Khi máy đã bớt rung, thì sự thật là, đầu tiên, khó có thể nhìn thấy sinh vật khổng lồ khi ở khoảng cách xa. Patterson đuổi theo sinh vật lạ ấy, và cuối cùng cũng ghi lại được chi tiết một số hình ảnh. Nhân vật trong đoạn băng là một con gái. Nó đang cố chạy qua bãi cát và ngoảnh đầu lại nhìn. Đó là ảnh số 352. Nhìn rõ mặt có thể nhận thấy người rừng khổng lồ này giống với loài linh trưởng. Một phút ghi hình thế là đã hết. Nhưng Patterson và Gimon đã giữ kín bí mật này. Họ không muốn công bố với bất kỳ ai. Patterson qua đời vì bệnh ung thư năm 1912, nhưng những hình ảnh mà ông đã ghi lại vẫn được giấu kín. Hầu hết các nhà khoa học không biết đến đoạn phim này, nhưng rõ ràng đây sẽ là bằng chứng cụ thể nhất. Hãy phân tích lại đoạn phim một cách chi tiết. Nhưng trước tiên, chúng ta vẫn phải đặt câu hỏi, liệu người rừng là có thật? Nếu có thì nó tồn tại trên trái đất như thế nào? Nhiều nhà khoa học cho rằng nó là một loài linh trưởng khổng lồ, một loài linh trưởng đã sinh tồn, phát triển và để lại nhiều hóa thạch. Dù có nhiều nhân chứng khẳng định rằng mình đã từng giáp mặt với người rừng, thậm chí còn ghi lại được những thước phim về sinh vật này,
nhưng cho đến nay chưa ai bắt sống được hay tìm thấy xác của người rừng. Tất cả vẫn hư hư thực thực. Câu chuyện về người rừng càng khiến nhiều người tò mò và sự xuất hiện của nó ngày càng thêm bí ẩn. Nhiều người cho rằng người rừng có mối quan hệ rộng rãi với các loài linh trưởng lớn sống rải rác trên khắp thế giới. Và trong trí tưởng tượng của con người thì nguồn gốc người rừng rất khác nhau. Hầu như tất cả mọi người đều biết đến nguồn gốc phát triển của loài người tiền sử trên hành tinh chúng ta. Ở Mỹ, họ được gọi là Sasquatch, ở Australia là Iami, ở Borneo là Maya. Còn ở Mông Cổ và Nga thì là Almaty. Một vài nhà khoa học Nga còn gọi nó là Neanderthal. Tuy nhiên, người rừng được biết đến nhiều nhất với cái tên Yeti. Năm 1951, một nhóm nghiên cứu trên đỉnh Everest đã phát hiện ra những vết chân bí ẩn trên một đoạn đường ước tính dài đến gần 60 km. Ngay lập tức, thông tin và hình ảnh về những dấu chân khổng lồ này đã được đăng tải trên tờ thời báo của Anh. Và từ đó, câu chuyện về người tuyết cũng ra đời. Nhưng những cuộc tìm kiếm điều tra vẫn không thu được kết quả gì. Những vết chân trên tuyết vẫn được mọi người nhắc đến. Còn hình dáng về người tuyết khổng lồ thì vẫn bạc vô âm tín. Liệu đây có phải là một kỷ nguyên mới về những người có vết chân khổng lồ ở Bắc Mỹ hay không? Để tìm hiểu, chúng ta phải tìm hiểu một bộ phận quan trọng nằm dưới cùng của người rừng. Đó chính là những vết chân khổng lồ. Liệu đây là sự thật hay bịa đặt? Những chuyên gia pháp y, những nhà linh trưởng học và sinh vật học đang đi tìm câu trả lời. Vết chân của người rừng được tái tạo lại vô số ở đây, con số lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn. Rộng có, dài có, 5 ngón có, 3 ngón có, 6 ngón có. Chỉ một điều là tất cả đều được tạc ra, và tất nhiên là mất khá nhiều thời gian để hoàn thiện. Những câu chuyện về người rừng thỉnh thoảng lại được nhắc đến. Năm 2001, tại ngọn núi Cascade ở Washington, nhiều câu chuyện kể lại rằng ở đây là nơi trú ngụ của một cộng đồng lớn người rừng. Đó là câu chuyện của Ray Wallace. Ray là người đã tiếp xúc nhiều nhất với người rừng. Vào những năm 1950, khi ông và gia đình mình sống ở miền Bắc California, ông đã phát hiện ra dấu vết của người rừng trên một trong những công trình xây dựng của ông. Chuyện cứ thế tiếp diễn. Khi Ray và gia đình chuyển hết việc này đến việc khác, xuôi ngược miền Tây Bắc, những vết chân khổng lồ vẫn đi theo họ ở bất cứ nơi đâu. Nhưng nhắc đến những người đã tìm hiểu về người rừng, phải kể đến một người. Cách đó 2.000 dặm tại Congo, bang Texas, những nhà nghiên cứu đã để ý đến một người tên Jimmy Carlos. Ông là một chuyên gia nghiên cứu về dấu vết người rừng. Đây là một sở thích khá không giống ai của ông. Ông cũng là một trong số ít những chuyên gia đồng thời nghiên cứu cả vết chân của loài linh trưởng. Cách đây vài năm, mới đầu chỉ là một trò giải trí, nhưng bây giờ ông đã đam mê thực sự với việc nghiên cứu vết chân của người rừng. Và thật ngạc nhiên, ông đã phát hiện ra những điều kỳ thú về vết chân của người rừng. Đó là dấu vân chân ở ngón chân út. Với ông, đây chính là những bằng chứng đầu tiên khiến con người phải thay đổi ý nghĩ từ ảo tưởng sang hiện thực đáng tin. Lúc này, ông đang tìm hiểu vết chân của một loài linh trưởng ông chưa biết đến. Dấu chân này xuất hiện ở California năm 1967. Thậm chí còn ngạc nhiên hơn là Jimmy đã phát hiện ra nhiều nét giống với những vết chân ông đã phát hiện trước đó ở Alo Alo 20 năm trước. Ngoài ra còn nhiều manh mối hơn thế nữa. Với tiến sĩ Esteban Sandiato cũng vậy. Người đàn ông này không ngại gần lăn cả vào những vũng bùn để tìm kiếm vết chân của người rừng. Là một chuyên gia nghiên cứu về động vật linh trưởng, trong 2 năm vừa qua, Sandiato đã dành hầu hết thời gian để tìm hiểu về loài động vật linh trưởng khổng lồ. Ông quyết định chỉ có cách duy nhất để tìm hiểu về dấu vết của người rừng
là tự mình đúc một khuôn chân của sinh vật ấy. Sử dụng một công nghệ đặc biệt, tiến sĩ Sarmiento có thể tái tạo được bàn chân của người rừng theo đúng ý mình, thậm chí còn có cả các mô và cơ trên bàn chân giả ấy nữa. Những người theo quan điểm tin và không tin vào hiện thực người rừng đều có cùng quan điểm rằng ở Tây Bắc nước Mỹ đã xuất hiện vết chân người rừng. Nhưng người rừng cũng đã từng xuất hiện ở Florida và Alaska, và dường như người rừng liên tục thay đổi địa điểm. Chúng tôi đang có mặt ở Texas để tìm kiếm một loại người rừng khác. Tất nhiên, việc tìm kiếm này cũng mang một mục đích khác. Đó là nhiệm vụ bắn hạ người rừng đó. Đây là vùng đầm lầy nằm ở tận cùng Texas, tiếp giáp với bang Louisiana. Nơi đầu tiên nghi ngờ là có sự xuất hiện của người rừng. Nhưng theo một vài người thì đây có thể chỉ là nơi người rừng đặt những bước chân cuối cùng. Và cuộc săn này có vẻ sẽ phức tạp hơn rất nhiều. Chester Holmes là người sưu tầm những con thú đặc biệt, mặc dù đó chỉ là những xác chết nổi bông, nhưng đó lại là niềm đam mê của anh. Ông và nhà nghiên cứu về người rừng Chris Stevens hy vọng rằng một ngày nào đó, trong một cuộc hội thảo, họ sẽ chứng minh được sự có mặt của người rừng. Thời gian không còn nhiều, thì tìm kiếm người rừng có băng chân 5 ngón của họ có lẽ sẽ phải thay bằng người rừng chân 3 ngón. Họ hy vọng sẽ phát hiện ra được một môi trường sống của người rừng ở phía Nam. Dưới chiều, Chris cùng hai cha con nhà Chester bắt đầu công việc tìm kiếm của mình. Ai cũng chăm chú quan sát, nhưng liệu họ có biết rằng người rừng cũng đang theo dõi họ? Cả có vẻ như rất hưng phấn. Người rừng có thể nguy hiểm như thế nào, với họ vẫn còn là điều chưa ai dám chắc. Mất vài tiếng quan sát mà chưa thấy dấu hiệu cũng như âm thanh nào chứng tỏ sự hiện diện của người rừng. Đội săn người rừng vẫn tiếp tục công việc của mình. Súng cũng đã được họ chuẩn bị. Tuy nhiên họ bảo rằng mình đã nghe thấy những âm thanh lạ. Sau vài tiếng đồng hồ không thu được kết quả gì, những kẻ đi săn đang tiến sâu vào vùng mà có lẽ họ sẽ trở thành những kẻ bị săn. Có một điều kỳ lạ đã buộc họ phải rời thuyền. Họ đã quyết định đi bộ và tin chắc rằng người rừng đang ở đâu đó quanh họ. Họ quyết định cắm trại tại đây và chờ bình minh lên. Người rừng đã không xuất hiện trong cuộc hành trình của những tay thợ săn này. Có thể nó đã không biết được rằng nếu chấp nhận hy sinh mình thì nó sẽ cứu được họ hàng của nó. Chester vẫn đang tìm kiếm. Tạm biệt huyền thoại người rừng ở phía Tây Bắc đến người rừng ăn thịt ở Texas, chúng ta sẽ đến một địa điểm mới có thể là nơi lưu trú của người rừng. Mỹ và Canada được coi là xứ sở của người rừng. Thế nhưng với những người không tin vào câu chuyện người rừng thì đây chỉ như một chiêu để thu hút những du khách tò mò. Liệu chúng ta có thể tin vào sự xuất hiện và tồn tại của người rừng bên cạnh cuộc sống của loài người khi mà hình ảnh về người rừng vẫn còn là một câu chuyện đầy bí ẩn? Trên ngọn núi mù sương này, người rừng dường như lại có một cuộc sống khác, cuộc sống bên cạnh con người. Chị Bly Janet nói rằng mình đã lớn lên trong cộng đồng người rừng, những kẻ đã có mặt ở đây 60 năm trước, cùng thời với ông nội chị. Nghe có vẻ như đây là một câu chuyện không tưởng, nhưng người khách của chị, một nhà nghiên cứu người Nga tên Igor Buset lại tin câu chuyện này của chị. 50 năm trước, Igor là một trong số những người nghiên cứu về động vật linh trưởng, loài động vật đã tiến hóa thành loài người ngày nay. Khi nghe được câu chuyện của Janet, ông đã đến Mỹ để điều tra. Cũng chính bởi câu chuyện sống cùng quần thể người rừng nghe có vẻ khó tin, nên Janet đã tập hợp mọi bằng chứng thuyết phục nhất để kể lại cho Igor, nhưng nghe chừng cũng rất khó khăn. Chị ta bảo rằng người rừng có kích thước to bằng con lạc đà đã ghé thăm nhà của chị. Hôm ấy, nó gõ cửa nhà tôi và xin tôi tách tỏi để bôi vào vết côn trùng và muỗi cắn.
wanted garlic. They use garlic to keep mosquitoes and bugs. Tôi đã cho nó củ tỏi. Also, I guess it's good for fleas and stuff too. But anyhow, he asked for garlic, and I asked him if he wanted powdered garlic, and he said no, he wanted the clove, and I happened to have some. Thế nó nói bằng tiếng Anh à? He speaks English. Yes. Đúng vậy. Nghe giọng của nó thế nào? Very deep Giọng ồm ồm. and gurgler. Chẳng hạn như nói xin chào. Nó đã nói như thế này. Tôi cầm củ tỏi trong lòng bàn tay và đưa cho nó. Nó rất lớn. Tôi đứng như thế này. Nó nói cảm ơn rồi biến mất. Bởi Janet nói rằng mình đã tận mắt chứng kiến gia đình nhà người rừng sinh sống trong môi trường hoang dã, nên cô đã trở thành nhân vật quan trọng giúp các nhà khoa học tìm hiểu khả năng sinh tồn của sinh vật này. Janet cũng bảo rằng cô đã tận mắt chứng kiến cảnh người rừng đi săn. Nhiều người bảo rằng Janet đã được sống trong một thế giới ảo tưởng tuyệt vời, nhưng với cô, người rừng là sự thật. Chúng rất thông minh. Nếu những thước phim này là thật, thì sinh vật đặc biệt trong phim đã khiến mọi người không khỏi chú ý và tranh luận từ hơn 30 năm nay. Liệu có phải do những công nghệ kỹ thuật số tạo ra hay không? Trở lại Texas, nhà săn người rừng Chester đã mời một người bạn là David đến để xác minh và tìm hiểu sự thật trong những thước phim đã được Gimon ghi lại. David đã sử dụng công nghệ quan sát bầu trời của các nhà thiên văn để phân tích những hình ảnh trong phim. Tiến sĩ Jeff Meldrum đã tính toán tỷ lệ và hình ảnh trong phim. Sau khi đọc bản phim, ông cũng có cùng một kết luận: những hình ảnh này có thể không phải là sự thật. Theo tính toán của Meldrum, có thể đó là một người mặc bộ trang phục của người rừng, đôi tay dài ngang với chân. Tất cả những chi tiết này trông hoàn toàn có lý. Make Meldrum wonder how it could possibly be a fake. But when it comes to this bit Khi of xem từng film, đoạn phim một cách kỹ even in a càng, scientific các nhà khoa học đã có arena, thể it cảm nhận seems được. details are often in the eye of the beholder. Tiến sĩ Dr. Daniel Schmidt is là an chuyên gia expert phân in tích using hình ảnh để video tìm hiểu sự analysis chuyển to động của understand thể. animal Tiến locomotion. sĩ David Daegling, một Dr. chuyên David gia nghiên Daegling, cứu động the vật one hoang dã, wired sẽ for thể hiện motion, những bước is an đi của người rừng. anthropologist. Họ đã cùng nhau phân tích từng hình ảnh trong đoạn phim Together, của they've Gimon. scrutinized the Với họ, Patterson kết Gimlin quả đã film, dần hé mở. and for them, it comes up short. Chúng ta sẽ quay trở lại ngọn núi Cascade ở Washington, nơi mà nhà quay phim về người rừng đã lớn lên. Nếu những thước phim đó là có thật, thì sẽ có 3 nhân chứng. Thứ nhất là ông Patterson đã chết. Thứ hai, Bob Gimon thì lại không nói gì. Vậy câu hỏi đặt ra là, ai là người đã mặc bộ quần áo người rừng? Nhiều người khẳng định họ biết người thứ ba. Có thể đó là Bob Hernomer, một chàng thanh niên thường cưỡi ngựa với Patterson và Gimon. Có thể năm 1967, anh ta chính là người đã mặc bộ quần áo người rừng để Gimon quay phim. Quanh vùng có rất nhiều câu chuyện kể về Bob, và tất nhiên là về dáng đi của anh ta. Mọi người nói rằng tôi có dáng đi giống người rừng. Tất cả mọi người ai cũng có nhận định như vậy. Theo những gì Bob kể lại, họ đã có mặt ở một ngọn núi ở California khoảng vài tuần. Họ đang ở đúng khu vực được cho là người rừng xuất hiện. Buổi sáng hôm ấy, sau khi uống tách cà phê, chúng tôi lên lưng ngựa. Bộ quần áo người rừng được chúng tôi buộc sau yên ngựa. Đi được một khoảng gần 1 cây số, chúng tôi đã chọn được địa điểm thích hợp để quay những bộ phim về người rừng.
Chúng tôi đã tháo bộ quần áo người rừng ra, tôi đã mặc nó. Sau đó chúng tôi đã tìm những vị trí để thực hiện những cảnh quay. Vì phải bó mình trong bộ quần áo to đùng và nóng bức, nên tôi chỉ có thể liên lạc bằng dấu hiệu. Họ đã làm cho con ngựa sợ hãi nhảy lên, vì vậy đã có những thước phim nhiều cảnh dung. Tôi bắt đầu tiến ra giữa, tôi vừa đi vừa ngoái lại nhìn. Tất nhiên là cũng chưa có một bằng chứng nào chứng tỏ câu chuyện mà Bob kể lại là sự thật. Cũng có thể người quay được những thước phim này là một người may mắn. Và cũng có thể đó là một món quà mà tạo hóa đã ban tặng cho họ. Cuối cùng, các nhà khoa học vẫn chưa thể chứng minh được điều gì. Có người tin, có người vẫn không tin vào sự tồn tại của người rừng. Ngay cả bản thân chúng ta cũng khó có thể tìm ra được lời giải đáp hợp lý nhất. Chẳng có cách nào để có thể chứng minh rằng có một sinh vật khổng lồ đang tồn tại trên hành tinh của chúng ta. Chúng ta phải đặt một câu hỏi là nếu có sinh vật như vậy đang sinh tồn thì tại sao chúng ta lại không thấy chúng? Tôi chẳng thấy có bằng chứng thuyết phục nào cả để có thể làm động lực thúc đẩy tôi đi tìm kiếm sinh vật khổng lồ ấy. Nhiều nhà khoa học đang cất công tìm kiếm và điều tra dấu vết của người rừng, nhưng với một số người, điều này đối với họ tựa như mò kim đáy bể vậy. Thiên nhiên kỳ diệu luôn đem lại cho chúng ta những bất ngờ thú vị, luôn buộc óc sáng tạo và trí tưởng tượng của con người phải hoạt động. Dù câu chuyện về người rừng có là thật hay không đi chăng nữa, thì hy vọng rằng chương trình khám phá ngày hôm nay đã đem lại cho quý vị và các bạn những giây phút thực sự thú vị. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào những câu chuyện khó tin lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại!